Bạn có bao giờ tự hỏi, thời gian là gì? Chúng ta sinh ra, lớn lên và già đi. Ta nhìn mặt trời mọc rồi lặn, nhìn kim đồng hồ xoay vòng. Và ta tin rằng thời gian là một dòng sông bất biến. Nó trôi đều đặn, công bằng với tất cả mọi người. Một giây với bạn cũng là một giây với tôi. Một năm trên trái đất cũng là một năm ở nơi tận cùng vũ trụ. Nhưng nếu tôi nói với bạn rằng tất cả chỉ là ảo ảnh thì sao? Hơn 100 năm trước, một người đàn ông với mái tóc bù xù đã thì thầm với vũ trụ một bí mật. Tên ông là Albert Einstein. Và ông nói, thời gian ư? Không, thời gian chỉ là một ảo tưởng. Một ảo tưởng dai dẳng đến mức mang tính tương đối. Hãy tưởng tượng điều này. Có hai anh em song sinh, gọi họ là Alpha và Beta. Vào ngày sinh nhật thứ 20, Beta bước lên một con tàu vũ trụ. Con tàu ấy không giống bất kỳ thứ gì bạn từng thấy. Nó có thể lao đi với 90% tốc độ ánh sáng. Beta bay vào vũ trụ sâu thẳm. Với cậu ấy, chuyến đi chỉ kéo dài 5 năm. Cậu ngắm sao, đọc sách và ngủ. 5 năm sau, cậu quay trở về trái đất, háo hức gặp lại người anh em của mình. Nhưng khi cửa tàu mở ra, người đứng đón cậu không phải là chàng trai 25 tuổi, mà là một ông lão 65 tuổi. Trong khi Beta chỉ già đi 5 tuổi, Alpha trên trái đất đã trải qua 45 năm. Chuyện gì đã xảy ra? Làm sao thời gian có thể phản bội một trong hai người anh em? Và đây mới là cú twist thực sự. Nhìn từ trái đất, Alpha thấy Beta bay đi, nên Beta phải là người trẻ hơn. Hợp lý. Nhưng hãy ngồi vào vị trí của Beta trên con tàu. Khi động cơ tắt và cửa sổ mở ra, Beta thấy gì? Cậu thấy cả trái đất, cả hệ mặt trời, cả Alpha đang lao vút ra xa khỏi mình với 90% tốc độ ánh sáng. Vậy theo logic đó, chính Alpha mới là người đang di chuyển. Chính Alpha mới là người phải trẻ hơn chứ. Tại sao khi gặp lại, cán cân lại nghiêng về một phía? Tại sao chỉ có Beta trẻ hơn? Vũ trụ đang chơi trò chơi hai mặt sao? Đây chính là nghịch lý cặp song sinh. Một trong những câu đố đẹp nhất, khó tin nhất, nhưng cũng thật nhất mà vũ trụ từng bày ra trước mắt chúng ta. Và hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau giải mã nó. Bởi vì, để hiểu được nghịch lý này, bạn sẽ phải chấp nhận một sự thật. Hiện tại, quá khứ và tương lai có thể đang tồn tại cùng một lúc. Chào mừng bạn đến với vũ trụ khối. Để giải được nghịch lý, chúng ta phải quay về năm 1905. Khi Einstein mới 26 tuổi, ông đã ném một quả bom theo đúng nghĩa đen vào nền vật lý. Quả bom đó có tên là thuyết tương đối hẹp, và nó chỉ dựa trên hai quy tắc đơn giản đến khó tin. Quy tắc thứ nhất, dù bạn đứng yên hay chạy trên tàu cao tốc, các định luật vật lý vẫn như nhau. Bạn tung quả bóng trên tàu, nó vẫn rơi xuống chân bạn. Quy tắc thứ hai, và đây là thứ làm vỡ vụn mọi thứ, tốc độ ánh sáng trong chân không là tuyệt đối, luôn là 299.792.458 mét mỗi giây, không hơn, không kém, với tất cả mọi người, dù bạn đang đứng yên hay đang đuổi theo tia sáng đó trên một con tàu nhanh nhất vũ trụ. Nghe có vẻ bình thường, cho đến khi bạn nhận ra điều này. Nếu vận tốc bằng quãng đường chia cho thời gian, và nếu vận tốc ánh sáng không bao giờ đổi, thì thứ gì phải thay đổi để phương trình luôn đúng? Chính là quãng đường và thời gian. Hãy tưởng tượng một chiếc đồng hồ kỳ lạ. Nó không có kim, nó chỉ có hai tấm gương và một hạt ánh sáng, một photon, nảy lên, nảy xuống giữa chúng. Mỗi lần này là một tích tắc. Bây giờ, đặt chiếc đồng hồ này lên một toa tàu đứng yên. Với bạn, người đứng trong toa tàu, photon đi một đường thẳng đứng, lên, xuống, rất đơn giản. Nhưng bạn của bạn đang đứng ở sân ga. Đoàn tàu lao qua với tốc độ kinh hoàng. Cô ấy nhìn vào chiếc đồng hồ của bạn và thấy gì? Cô ấy thấy photon không đi thẳng đứng nữa. Vì trong lúc photon bay từ gương dưới lên gương trên, cả chiếc đồng hồ đã dịch chuyển về phía trước cùng đoàn tàu. Với cô ấy, photon đi một đường chéo, một đường zigzag. Và đường chéo luôn luôn dài hơn đường thẳng đứng. Vậy là cùng một tích tắc, photon của bạn đi quãng đường ngắn, còn photon mà cô ấy nhìn thấy đi quãng đường dài hơn.
Nhưng Einstein nói tốc độ ánh sáng không đổi. Để đi quãng đường dài hơn với cùng một vận tốc, bạn cần gì? Bạn cần nhiều thời gian hơn. Chúng ta có một kết luận trái với trực giác thông thường ở đây. Với người đứng ở sân ga, chiếc đồng hồ trên tàu của bạn đang chạy chậm lại. Thời gian của bạn, kẻ đang di chuyển, đã thực sự giãn ra. Càng đi nhanh, thời gian của bạn càng trôi chậm so với người đứng yên. Đây không phải ảo giác, đây là bản chất của vũ trụ. Chúng ta gọi nó là sự giãn nở thời gian, time dilation. Quay lại với alpha và beta, cả hai đều có quyền nói rằng người kia mới là kẻ di chuyển. Vậy tại sao kết quả lại không đối xứng? Tại sao beta luôn là người trẻ hơn? Vì có một lời nói dối, và lời nói dối đó nằm ở chỗ hai người anh em này chưa bao giờ bình đẳng. Hãy nhìn lại alpha, cậu ấy ở trên trái đất. Suốt 45 năm, cậu không làm gì cả, không tăng tốc, không giảm tốc. Trong vật lý, chúng ta gọi đó là hệ quy chiếu quán tính. Một nơi yên bình, không có lực nào tác động. Còn beta thì sao? Hành trình của cậu có 3 giai đoạn định mệnh. Giai đoạn 1, cậu phải nổ động cơ. Con tàu gầm rú, gia tốc từ 0 lên 90% tốc độ ánh sáng. Bạn bị dính chặt vào ghế. Đó là gia tốc. Giai đoạn 2, đến điểm xa nhất, cậu không thể bay mãi, cậu phải đạp phanh. Con tàu giảm tốc rồi quay đầu 180 độ. Đó lại là một cú gia tốc khủng khiếp, nhưng theo hướng ngược lại. Giai đoạn 3, cậu lại nổ máy lần nữa, tăng tốc để lao về trái đất. Và cuối cùng, hãm phanh để hạ cánh. Bạn thấy điểm mấu chốt chưa? Beta đã làm một việc mà Alpha không bao giờ làm. Cậu đã bẻ gãy hành trình của mình. Cậu đã nhảy từ một dòng thời gian này sang một dòng thời gian khác. Việc quay đầu tàu đã phá vỡ hoàn toàn tính đối xứng. Gia tốc chính là trọng tài của vũ trụ. Nó là bằng chứng không thể chối cãi. Nó đã chỉ ra rằng Beta mới là kẻ đã thực sự du hành xuyên qua không thời gian. Alpha giả đi vì cậu đi trên một con đường thẳng. Beta trẻ lại vì cậu đi đường vòng, một con đường tắt xuyên qua cấu trúc của thực tại. Nghe như khoa học viễn tưởng phải không? Nhưng bạn có biết rằng chúng ta đã đo được sự ăn gian thời gian này ngay trên trái đất? Năm 1971, hai nhà vật lý Havele và Keating đã làm một thí nghiệm điên rồ. Họ mang 4 chiếc đồng hồ nguyên tử, thứ chính xác nhất con người từng tạo ra, lên những chuyến bay thương mại vòng quanh thế giới. Một bay về hướng đông, một bay về hướng tây. Khi những chiếc đồng hồ hạ cánh, chúng đã lệch đi vài chục nano giây so với đồng hồ ở mặt đất. Một con số nhỏ bé nhưng khớp hoàn hảo với phương trình của Einstein. Thời gian đã thực sự trôi khác đi. Bạn cần bằng chứng hùng hồn hơn ư? Hãy ngước nhìn bầu trời. Từ không gian, các tia vũ trụ liên tục bắn phá khí quyển, tạo ra những hạt tên là muon. Vấn đề là muon có tuổi thọ siêu ngắn. Chúng chỉ sống được 2,2 micro giây rồi phân rã. Với tuổi thọ đó, dù bay với tốc độ ánh sáng, chúng cũng chỉ đi được 660 mét là tan biến. Chúng không bao giờ có thể chạm tới mặt đất từ độ cao hàng chục cây số. Nhưng thực tế, chúng ta lại phát hiện muon vương vãi ở khắp nơi trên mặt đất. Tại sao? Vì chúng đang di chuyển với 99,8% tốc độ ánh sáng. Với chúng ta, đồng hồ của muon chạy chậm lại gần 16 lần. 2,2 micro giây của nó bằng 35 micro giây của chúng ta. Đủ để nó sống sót qua cả chục cây số khí quyển và chạm đến bạn. Vũ trụ đang cho chúng ta thấy sự giãn nở thời gian mỗi giây. Và ví dụ cuối cùng, thứ bạn đang dùng hàng ngày, hệ thống định vị toàn cầu GPS. Các vệ tinh GPS bay quanh trái đất với vận tốc 14.000 km/h. Theo thuyết tương đối, đồng hồ của chúng chạy chậm hơn đồng hồ trên mặt đất 7 micro giây mỗi ngày. Nghe có vẻ nhỏ bé và không đáng kể. Nhưng nếu không hiệu chỉnh liên tục, thì chỉ sau một ngày, định vị GPS của bạn sẽ lệch 10 km. Sau một tuần, bạn sẽ thấy mình đang ở giữa biển, trong khi thực ra bạn đang ở trong nhà. Mỗi khi bạn tìm đường đi ăn, bạn đang dùng một công nghệ được xây dựng trên nền tảng rằng thời gian có thể co giãn. Nghịch lý không còn là nghịch lý, nó là sự thật. Vậy nếu chúng ta đẩy nghịch lý này đến giới hạn cuối cùng thì sao? Điều gì xảy ra nếu beta không bay với 90% tốc độ ánh sáng mà là 100%?
điều gì xảy ra khi ta chạm đến tốc độ ánh sáng? Câu trả lời ngắn gọn là thời gian sẽ dừng lại hoàn toàn. Với một hạt ánh sáng, một photon, được sinh ra từ vụ nổ Big Bang 13,8 tỷ năm trước, hành trình băng qua cả vũ trụ để đến được võng mạc của bạn chỉ diễn ra trong đúng 0 giây. Với nó được sinh ra và chết đi trong cùng một khoảnh khắc. Với chúng ta, hành trình đó là 13,8 tỷ năm. Điều này dẫn chúng ta đến một ý tưởng gây choáng váng nhất, vũ trụ khối, Block Universe. Hãy tưởng tượng toàn bộ không thời gian không phải là một bộ phim đang chiếu, mà là một cuốn truyện tranh khổng lồ đã được vẽ xong từ đầu đến cuối. Quá khứ, hiện tại và tương lai của bạn, tất cả các khung tranh đó đều tồn tại cùng lúc, tĩnh tại, vĩnh cửu. Bạn cảm thấy thời gian trôi chỉ vì ý thức của bạn đang đọc cuốn truyện đó từ trang này sang trang khác. Khi beta bay nhanh, cậu ấy không thực sự nhảy cóp đến tương lai. Cậu ấy chỉ đơn giản là đọc cuốn truyện của vũ trụ theo một góc chéo, một con đường tắt. Cậu ấy đến được trang sách mà Alpha phải mất 45 năm nữa mới đọc tới. Nhưng trang sách đó đã luôn ở đó. Vì vậy, du hành đến tương lai không phải phép thuật, nó là vật lý. Mỗi giây, chúng ta đều đang du hành đến tương lai. Chỉ là tốc độ bạn lướt qua không gian sẽ quyết định tốc độ bạn tiến vào tương lai đó. Thời gian không phải là một nhà tù, một sợi xích trói buộc tất cả chúng ta. Thời gian là một tấm vải cao su của vũ trụ. Và mỗi bước chân của chúng ta, mỗi cú nhấn ga, mỗi chuyến tàu vũ trụ đều làm cho tấm vải đó co giãn theo một cách riêng. Và bây giờ, câu hỏi dành cho bạn. Nếu ngay lúc này, con tàu của beta hạ cánh trước sân nhà bạn, cánh cửa mở ra và cơ trưởng nói: chúng tôi sẽ đi đến trái đất của 100 năm sau. Chuyến đi với bạn chỉ mất 5 năm. Bạn có đi không? Bạn sẽ bước lên chứ? Bạn có dám đánh đổi 5 năm của mình để bỏ lại tất cả mọi người, mọi thứ ở hiện tại, để nhìn thấy thế giới của một thế kỷ sau? Hay bạn sẽ chọn ở lại, già đi cùng với những người mình yêu thương, trên dòng thời gian chậm rãi nhưng quen thuộc của trái đất? Hãy cho tôi biết lựa chọn của bạn ở phần bình luận bên dưới. Nếu bạn thấy vũ trụ này thật kỳ diệu, đừng quên bấm like và đăng ký kênh Lược Sử Ngày Mai. Bởi vì ngoài kia còn vô số những bí ẩn của không thời gian đang chờ chúng ta cùng nhau giải mã. Cảm ơn bạn đã đồng hành đến tận cùng của thời gian. Hẹn gặp lại bạn ở một khoảnh học khác của vũ trụ khối. Nếu bạn yêu thích nội dung của kênh và muốn ủng hộ tụi mình tiếp tục ra mắt những video chất lượng, đừng quên ghé thăm đường link Shopee của kênh để đặt hàng mà tụi mình đã để trong phần miêu tả của video này nhé. Hoặc bạn có thể donate cho kênh bằng cách quét mã trên màn hình. Để hoàn thành video này, tụi mình đã phải bỏ ra từ 10 đến 20 tiếng cho việc nghiên cứu, viết kịch bản, thu âm và dựng phim. Mỗi sự ủng hộ của bạn là một động lực to lớn để kênh tiếp tục phát triển và mang thêm các kiến thức bổ ích đến gần hơn với tất cả mọi người. Cảm ơn bạn đã xem video và hẹn gặp lại ở những video clip tiếp theo.